Mọi người ơi, thời tiết lạnh lên rồi. Hà Nội bây giờ lạnh lắm rồi. Cứu. Chào mọi người, cảm ơn mọi người đã quay trở lại với một tuần mới cùng với channel của mình. Và nếu như mọi người vẫn chưa tham gia giveaway thì mình vẫn sẽ để link ở cả bên trên lẫn ở bên dưới. Hãy tham gia đi kẻo lỡ nha, bởi vì là mình đang tặng rất là nhiều ấy. Ok. Và ngày hôm nay mình cũng không hiểu tại sao mình lại chọn cái chủ đề này nữa, nhưng mà mình muốn chia sẻ với các bạn một cái danh sách mà người nước ngoài hay gọi là hashtag DNF, tức là did not finish, hay có nghĩa là những cuốn sách mà đọc thế quái nào cũng không thể đọc xong được. Thì mình sẽ đưa ra cái danh sách này và đưa ra lý do tại sao. Và mình hy vọng là các bạn có thể chia sẻ với mình những cái cuốn sách DNF của các bạn. Và cái quan trọng ấy là không phải là cuốn sách nào DNF cũng là một cuốn sách dở, mà đơn giản chỉ là có những cái lúc mà mình cảm thấy là mình không thể đọc được nó nữa. Chúng ta sẽ bắt đầu luôn nhé. Và trong số những cuốn sách này thì có thể là có rất là nhiều cuốn sách mà các bạn quen thuộc ấy. Và đấy là lý do tại sao mà cái DNF này rất là thú vị. Bởi vì là có cùng những cái cuốn sách như thế mà tại sao có những người họ đọc vèo một cái xong luôn, và có những người mà họ đọc mãi không xong nổi ấy. Ok, cuốn sách đầu tiên là mình muốn giới thiệu hôm nay là chính là một cuốn sách dành cho thiếu nhi và tên là Momo. Cuốn sách này ấy, thì mình được bạn mình giới thiệu từ 2 năm trước. Và sau khi mình mua về ấy, thì mình chính thức là đang dừng ở đây. Các bạn thể nhìn thấy cái bookmark, nó chia cái cuốn sách làm đôi. Mình cứ để nó trên mặt bàn học của mình ý. Và mỗi một khi nào mình rảnh thì mình cố gắng mình dở ra mình đọc được một ít. Thế nhưng mà mình không hiểu tại sao mà hơn 1 năm trôi qua rồi mình không thể đọc được quá cái phần nửa của cái cuốn sách này. Đấy là một điều kỳ lạ ấy. Mình không làm thế nào để đọc được, mặc dù là ok, mình thích cái ý tưởng của cái cuốn sách này, mình thích cái cách mà ông tác giả ông ấy kể, tuy nhiên thì mình không tài nào mà đọc qua được. Cũng có thể là đây là một cuốn sách dành cho trẻ em, hoặc là cái hệ thống ở trong này mình không thể nắm bắt được ấy. Tức là mình hoàn toàn có thể đọc được high fantasy nhá, là những cái thứ mà gọi là viễn tưởng hoàn toàn ấy. Nhưng mà cái cuốn sách như thế này ấy, nó hơi, mình cũng không biết là đây là magical realism hay là sci-fi hay là cái gì nữa ấy. Tức là mình đọc mình thấy có chi tiết kỳ ảo nhưng mình không hiểu được cái chi tiết đấy. Nên là nếu như bạn nào mà đọc Momo rồi ấy, thì hãy cho mình biết cảm nhận của các bạn nhé. Cuốn sách thứ hai mà mình muốn giới thiệu mà mình không đọc nổi ý, đó chính là cuốn sách Đêm đen huyền bí. Đó chính là tập 2 của Beautiful Creatures. Hay các bạn cũng có thể biết đến với cái tên tiếng Việt của nó, đó chính là Những tạo vật hoàn mỹ. Mình vẫn đang để nó trên giá sách này nhưng mà chắc là giá sách hơi bóng nên không nhìn được. Ok, thì Những tạo vật hoàn mỹ cũng có phim đấy, Beautiful Creatures ấy. Cái quan trọng là ok, quyển 1 nó rất là hay, nó đưa mình đến một cái thế giới vô cùng thú vị và những cái nhân vật vô cùng đặc biệt ý. Nhưng mà đến quyển thứ hai thì mình cảm giác là nó chẳng còn cái gì để mà nói nữa ấy. Tức là nếu như mà Beautiful Creatures là một cái standalone ấy, tức là một cuốn sách riêng rẽ và không có những cái tập sau ấy, thì mình nghĩ là nó sẽ là một cuốn sách tuyệt vời. Thế nhưng mà mình cũng vô cùng là thất vọng với cái cuốn sách thứ hai này. Thứ nhất là bởi vì mình thấy là cuốn sách thứ nhất ấy nó đã trọn vẹn quá rồi, mình không cần cái cuốn sách thứ hai này nữa. Và thứ hai là cái cuốn này ấy, không hiểu tại sao nhưng mà cái cách viết của tác giả kiểu đi xuống ấy, mình đọc mình cảm thấy nó không có một cái cảm giác của cái cuốn sách đầu tiên nữa, nó không có cảm giác huyền ảo, không có cảm giác kỳ bí nữa. Mình cũng chỉ đọc được có chưa đến một nửa. Mình không biết là mình có thể cố gắng tiếp tục đọc nó hay không nữa. Ok, và cái cuốn sách tiếp theo mình cũng không hiểu tại sao lại như thế. Đó chính là Cô gái mù chữ và Bom nguyên tử. Và cuốn sách này thì cũng được viết bởi Jonas Jonasson. Ok, Jonas Jonasson. Nếu như các bạn vẫn không nhớ ra ông này là ông nào ấy, thì ông ấy đã viết cuốn sách Ông trăm tuổi trèo qua cửa sổ và biến mất. Và nếu như các bạn vẫn chưa nghe cái review dài dòng của mình về cuốn sách này ấy, thì mời các bạn lên trên cái đường link ở bên trên. Mình rất rất thích cái cách mà tác giả viết cái cuốn sách này ấy, nó cực kỳ là buồn cười nhưng cực kỳ là châm biếm ấy. Về cái cuốn sách này thì sao? Mình thấy là nó cũng buồn cười. Tuy nhiên ấy, chắc là bởi vì mình thích cuốn này quá nên khi mà mình đọc xong cuốn này mình không còn được cái cảm giác mà tò mò, háo hức được đọc nữa, bởi vì là mình biết cái cách hành văn của cái ông này rồi ấy. Thế là mình đã biết là mình phải chờ đợi cái điều gì rồi. Và đúng thật ấy, khi mà mình đọc cái cuốn sách này thì nó có một cái gì đấy, cái cách hành văn ấy nó khá là giống với cuốn sách này. Ui, thì cái điều đấy nó khiến cho mình nhận ra là ok, mình sẽ chỉ thích được cái cuốn kia thôi. Bởi vì cuốn này ấy, cái cách viết nó lại bị giống. Và nó chỉ thay đổi mỗi cái nội dung thôi. Và tuy nhiên thì nội dung của cuốn sách này lại không được hay bằng cái này. Đối với mình thì như thế. Mình cảm thấy là cái nội dung của cuốn sách này vô cùng là cuốn hút này, vô cùng thú vị này. Nhưng mà cuốn sách này thì nội dung cũng khá là bình thường. Hoặc là đơn giản là nó chậm quá ấy.
Tức là mình đọc bây giờ là đọc được 1/3 cuốn sách rồi mà nó vẫn chưa có một cái gì cả. Thế thì mình nghĩ là có thể là do nó chậm quá nên mình cũng chưa thích lắm. Mình được cái là mình thấy nhân vật khá là hay. Tuy nhiên thì đó, bởi vì là mình đọc cái cuốn Ông Trăm Tuổi này trước, thế cho nên là có thể là mình đã không thích nổi cái cuốn này nữa. Cuốn sách tiếp theo nữa mà mình muốn giới thiệu, mà cái này ý, mình thấy mọi người bảo là cố gắng lên, đọc đi thì sẽ thấy là nó hay vô cùng. Đó chính là Bóng Hình Của Gió, The Shadow of the Wind. Mình không thể hiểu nổi lý do gì ý, mà mình đọc cái đằng sau này mình cảm thấy nó không có một tí gì gọi là thú vị cả. Mình nghĩ là mình là người duy nhất cảm thấy Bóng Hình Của Gió ấy mà đọc qua cái nội dung mà lại không thấy thú vị ấy. Sau khi mình đã thử sức với nó, mình đã cố gắng mình đọc nó ấy, thì mình không cảm thấy một cái gì cả. Nó quá kỳ cục ấy. Mình rõ ràng là đây là một cuốn sách mà viết ở thời hiện đại ấy, nhưng mình đọc mình cứ cảm giác nó như là một cuốn mà đã được viết từ khoảng tầm vài trăm năm trước ấy. Tức là mình đọc mình không có một cái cảm giác gọi là kết nối được với cái cuốn sách này ấy. Mình cảm giác là mình với nó là một cái quãng đường quá là xa ấy, một người ở trên trời, một người ở dưới bể ấy. Không thể nào mà đọc nổi, không thể nào mà gắn kết được, không thể nào mà cảm nhận được cái mà cái tác giả đang muốn truyền tải. Mình đã bỏ cái cuốn sách này. Mặc dù mình mới đọc đến trang 27 nhưng mình không có ý định đọc tiếp ấy. Mình cũng không biết là làm thế nào để đọc được cái cuốn sách này. Thì hôm nọ ở trên channel chị Hà Khuất ý, thì mình thấy chị ý có nói là chị ý rất thích Bóng Hình Của Gió. Nhưng mình không hiểu làm sao mà chị đọc được hết để mà chị thích ý. Mình rất là bối rối và bức xúc, bởi vì là mình cũng muốn đọc được hết. Do là ai cũng bảo là nó hay ý, chứ bản thân mình cũng muốn cảm thấy nó hay lắm, nhưng mình có đọc được hết đâu. Trời ơi, Existential Crisis. Một cuốn sách nữa mà mình cũng không đọc được hết, mà mình cũng không hiểu tại sao mình lại không đọc được hết. Một cái cuốn sách này ấy, nó đã được chuyển thể thành phim, một bộ phim mà mình vô cùng thích. Đó chính là Cloud Atlas. Ok, mình chấm điểm khoảng tầm 8/10 cho cái phim này. Nó khá là hay, nó nói về những cái luật nhân quả và nó nói về 6 câu chuyện khác nhau ở 6 mốc thời gian khác nhau. Thì đây, nó đã được dịch ra tiếng Việt với tên là Bản Đồ Mây. Các bạn nhìn cái quyển này chắc chắn là rất là quen. Đấy chính là Cloud Atlas của David Mitchell. Thì ông ấy viết cực kỳ là nhiều những cái cuốn sách kiểu như thế này. Nhưng mà cái quan trọng là mình không thể đọc được Cloud Atlas. Thứ nhất là nó dày quá. Đây các bạn có thể nhìn thấy cái độ dày của cái cuốn sách này, và nó còn to nữa ấy. Các bạn nhìn thế này ấy, mình đã không thể nào mà đọc nổi rồi. Mặc dù đây là một cái cuốn kiểu là quá kinh điển ấy, mà mình không thể đọc được. Tại sao nhỉ? Có thể là tại vì mình xem cái phim trước ấy, mình thấy cái phim nó hay ấy, xong mình cũng ngại đọc sách ấy, hoặc là đơn giản là vì thôi rồi mình chẳng có một cái lý do gì cả, mình chỉ đơn giản là thấy quá là ngại để đọc cái cuốn sách này. Mình đã thử rồi đấy nhá, nhưng mà vấn đề ấy là như mình đã nói, nó là 6 câu chuyện khác nhau ở 6 mốc khác nhau trong cái thời gian ấy. Thì có nhiều câu chuyện mà mình cảm thấy rất là hay, ví dụ như câu chuyện ở trong tương lai chẳng hạn, thì mình dở luôn đến phần đấy mình đọc. Cứ cái phần nào mà nói về cái câu chuyện ở trong tương lai thì mình đọc. Thế thành ra là mình cứ đọc ngắt quãng ấy, hoặc mình chỉ đọc những cái mà mình thích ấy. Thế nên là cuối cùng mình cũng không kết nối được với chuyện ấy. Trời ơi, những cái cuốn truyện này mình đều có một cái vấn đề là mình không kết nối được với cái mà tác giả đang viết ra ấy. Và cái quan trọng là bởi vì mình thích phim và bởi vì mình hiểu được cái độ quan trọng của cái cuốn sách này ấy, nên là mình sẽ đọc thôi. Và cái cuốn sách cuối cùng mà mình muốn nói hôm nay là một cuốn sách văn học Việt Nam. Ôi dồi ôi, các bạn bình tĩnh nhá, rất bình tĩnh nhá. Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh. Các bạn có tin được không? Nếu như các bạn chưa biết thì mình là fan của Nguyễn Nhật Ánh. Mình không biết là các bạn có thể nhìn được thấy những cái cuốn sách ở đằng sau lưng mình hay không, nhưng mà mình là fan của Nguyễn Nhật Ánh. Mình có rất nhiều sách của Nguyễn Nhật Ánh. Thậm chí là mình còn đọc những cái bộ như là Chuyện Xứ Lang Bang. Mình rất thích bác Ánh. Mình thích cái văn phong của bác ý. Khi nào mà bác ấy viết cho trẻ con thì bác ấy rất là nhí nhảnh. Khi nào mà bác ấy viết cho những độ tuổi lớn hơn thì rất là sâu lắng. Tóm lại là mình cực kỳ thích bác Ánh. Và Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh thì các bạn biết là cái phim ấy nó nổi tiếng như thế nào rồi ấy. Thế nhưng mà mình không đọc được. Mình thử 2 lần rồi. Tức là mình mua cái cuốn sách này phải được 4 năm trước ấy. Mình đã thử một lần rồi. Và cái hồi đấy mình đọc được khoảng tầm 2-3 chương rồi đấy thì mình bỏ. Sau đấy thì nửa năm sau mình thử lại, mình lại đọc được 2-3 chương xong mình bỏ. Mình cảm thấy vô cùng là tiếc ý. Đấy nhá, mình đọc đến đây rồi, cũng được gần 1/2 rồi, nhưng cái lý do mình không đọc nữa ấy
Mình không biết là lý do là cái gì. Mình nghĩ là như này, thứ nhất là mình quen với những cuốn sách của Nguyễn Nhật Ánh mà nó ngắn tẹo rồi ấy, nó phải ngắn bằng, kiểu, 1/4 cái cuốn sách này ấy. Cũng quen với cái câu chuyện ở trong mỗi cái cuốn sách rồi ấy. Nó sẽ thường là một cái câu chuyện ngắn thôi, một cái câu chuyện nhẹ nhàng thôi, nhưng mà nó vẫn sẽ có gây một cái ấn tượng rất là mạnh ấy. Tuy nhiên ấy, thì mình mới nhìn thấy cái độ dày của cái cuốn sách này mình đã thấy khó hiểu rồi. Tại vì nó không giống như cái mà mình hay đọc ấy, thế là mình cũng ngại là một, với cả thứ hai nữa ấy, mình không hiểu tại sao những cái đoạn đầu mình đọc ấy, nó không có một cái gì đặc biệt và nổi trội cả. Nó nói về một cái tuổi thơ hay là một cái gì ấy, mình cũng không nhớ lắm. Mình nhớ là nó nói về một cái gì đấy mà liên quan đến trẻ con ấy. Mà mình đọc mình không thấy nó ấn tượng bởi vì là nó khá là giống với những cuốn sách còn lại. Mình biết là cuốn sách này đã được làm thành phim rất hay là một. Và bởi vì nó dày nên là nó sẽ có nhiều những cái chi tiết khác, nhiều cái câu chuyện khác. Nhưng mà hiện tại thì mình chưa làm thế nào để mình có thể tiếp tục được với cái cuốn sách này. Mình vô cùng tiếc về cái điều đấy bởi vì là mình rất thích bác Ánh. Tuy nhiên thì mình cũng không chắc là mình sẽ tiếp tục đọc nổi ở đâu. Mình cứ đưa nó vào cái danh sách này thôi, nhưng mà mình khá chắc là mình sẽ bỏ cái bookmark này ra và tặng cuốn sách này cho người khác. Thế là hết rồi. Các bạn thấy đấy, cái danh sách vừa rồi có những cái cuốn sách mà rất là nổi tiếng và cũng có những cái cuốn sách mà mọi người cũng có thể, kiểu, đồng cảm với mình ấy. Thế cho nên là bây giờ mình hy vọng là các bạn sẽ comment xuống dưới cho mình biết là trong những cái cuốn sách vừa rồi thì có cuốn sách nào mà bạn cũng không thể đọc được hết hay không. Ngoài ra thì mình cũng hy vọng là các bạn sẽ cho mình xin cái danh sách của các bạn là những cái cuốn sách mà các bạn không tài nào mà đọc hết được ấy, và cho mình biết lý do tại sao nhá. Mình rất là hy vọng là các bạn sẽ comment. Và thế thôi, mình biết cái để nói rồi. Đừng quên tham gia giveaway nhé. Cảm ơn mọi người vì đã subscribe mình và ở đây với mình từ trước đến giờ. Mình rất mong chờ comment của các bạn.